You can be my new nên là wow the world. Mấy thằng này đang ngu mà lú chơi Bitcoin là vì trước mắt em là gì đây? Tôi chúc cô gái đó lại một lần yêu anh. Chỉ cần nói với em cho tôi lời yêu là love, chẳng thể qua trễ để trao về em đâu là love, chẳng còn tiếng khóc cô đơn vì em là love, đã đến lúc hát lên câu ca ấy truyền rằng say hey now baby. Hai giờ khuya rồi sao anh cứ nhắn tin thế này? Nghĩ tới chút sau này dù bao nhiêu chờ mong em biết không tôi muốn con trở vào chỉ cần ngồi với em chút thôi được không mắt hoa tiếng nói người đánh sao bao ngày trong mong ngóng đợi giờ về thì không ai chờ giờ không thấy một gì tình hạ trong sông đi nơi một trời điều làm người tay dấu ghê chịu em as we walk all night em sao sao em đang về bên nhau nhẹ nhàng cuốn trôi đâu phải ai cũng hiểu rằng khi mình nhớ quá nhiều chúng ta tập trung vào điều gì đến nữa xa là say nhớ anh xa là khoe mắt em xa là chỉ thấy em anh cười đôi mắt đi rằng hôm nay thấy trong xanh bỗng nhiên giật mình ai đang đứng bên cạnh thì sao em quên anh đã yêu người ta rồi đi thôi buồn thật không thấy đến ai sẽ thấy vui vì em là cơn mưa qua cho anh ngược kẻ đôi mắt lúc nơi anh quá xoan em nào dám gửi vấn cho anh là sai lầm lớn nhất anh mang trong cuộc đời. All I'm asking is let me take you dancing like sau cơn mưa vẫn buông chờ anh biết đi về đâu. Và em yêu lúc được đại gia luôn đẹp trai và luôn giàu, nhận lên dần dần rồi cứ thế và em phiêu trai ở bên em quên âu lo và quên sầu. Vậy trong bao không cần bận đi lại đó mà lại hello ta sẽ xin cho ta selfie vì nóng bỏng cho ta bánh gầm ra đường đá xấu của bà tăng gà. Mấy cô em gái như tụi mana công thích thể hiện như bông lửa chùa trai cần thân chơi là phải chất không phải nở mình ngày viên đủ bờ mông chơi hết số mà em bước. Em đang buồn lắm nhưng nếu anh không phiền thì cho bọn mình bàn tay một đôi bàn tay ấm áp có thể lau nước mắt anh rơi mỗi khi em thấy trời vơi. Why do we fall in love so easy? Em có sai chứ mày? What the bitch? Mình ngồi với nhau từ khi đã bạc vẫn phải chờ đợi. Thời mà ngày nay rất vui, em ơi cứ sống sao cho mình thấy vui, sống như ta chưa từng được sao. Các bạn làm sao ấy? Các bạn sao ấy? Các bạn sao ấy? Các bạn sao ấy? Các bạn sao? Các bạn sao? Sách ba lô này đừng vứt xa, nơi biết ai còn đâu. Thinking about you.